Đây, có nhiêu người? Mà có búa không vậy? Vì tầm này quan tâm chí. Đâu có búa thì có một búa. một búa. Lại phải Ờ, chạy đánh búa cho đánh nó à. đánh solo rồi, đánh solo tí vậy. Đó, Xe đó. lôi. Tôi mang búa Avalon em đừng lo em ơi. Ok. Đi đi qua cổng là đúp bên em ơi. Đừng đấm Nợ thứ đó. đúp. Ơi, thằng nào kêu thằng em tao cái. Sụp lâu quá. Thầy Hùng nhắn tin đó. Rồi qua nhắn tin cho leader thì không á. Tao X-ray 6 ra ngoài đông 4 X-ray 2. tao tin tưởng mày là thầy Hùng ngủ rồi đó. Tin tưởng tao đi. Thầy Hùng mới kiệt. Từ từ thôi ra. Cho nó Lớp ơi. Bảo cái layout này mình tham khảo cổng này này, xong rồi mình lùi về cho cái hòm nó đỡ bắn. Xong rồi đi kia. Đây. Nó đi kia xa thế mà sao không phá trước? Hỏi nó đi kia ở đâu? Hỏi nó ra mà. Nó đi ra xe bao nhiêu vậy? Ba. Thôi chắc không cần của xe đâu em ơi. Ok. nó thủ nè. Nhưng mà quán hết mẹ rồi sao kia? Cái gì? Gì? Còn lại nó giờ nó gì đấy. Không tưởng Terry này của thằng Ally đó. Ai bèo nói gì? Nó rì cũng nhanh lắm nha. Qua bull qua ẻn qua team ca cướp là 4 Rồi năm. thì 4 Cũng hết xa vậy rồi. luôn á. Sao hơn mình thôi. Tôi thấy nó đầu 7. Mình ba map. Nó thích phone rồi, bắt đầu rồi. Nó đầu 7 kìa. Đầu 7 xi phong à? Ủa khoan, Rồi đi kìa. chứ không phải là nó phải chiếm cái sầu à? Nó đi đang chiếm giờ. Ok. Đợi. Rồi, từ. Ok. Người đéo lại em thấy đi. Nó đang khảo sát đó đi, nó đang khảo sát ngày mai nó công online mình đấy. Đánh cho nó biết mặt này đi. Tao phát trước nào. What the fuck? Silent. Ổn ghê. Mày dẫm lên cục cứt mày kêu phách. Ê nó đau rồi. Rồi ngon gà ai No fake. Đâu bên trên không? 4 3 2 1. Nhanh vậy. Từ đập cửa em ơi, từ đập cửa em ơi, chậm. Một người đập thôi. Đi Đây. Rồi hiu lên. Kidnap rồi đấy. Đừng giết nó con lợn đừng giết Thằng này Nó con lợn đi ơi, đừng đi ơi. nó. Ok. Phanh. Bước lên. Hình như chú bút theo mây thật đấy. Nó mất kéo mất golem nha, phát này có thể nó put theo mây á. có mấy xài giờ may á. Về du đi. Mình làm đi 3 2 1 bắt đầu mình ơi. Bắt lượt. Tao đập đâu, đừng có vào. Thôi đập đi nó giờ cứ trong à. Đập chuyện. Cái gì nhờ? Nói chưa, DPS vẫn chậm nha, tập trung nha. Đừng đứng yên. Remote. Fake. Cái lồn gì? Tao đấy. Chuẩn bị đâu? Fake up. Đủ mất. Chuẩn bị real rồi đấy. Mây á. Có mấy tăng hình đấy á. Tàng hình á? Defend. Thì lại chứ. Ủa, Không phải rồi. vẫn là fake các mày. Là cái gì? Hit bắt được đấy. Back lấy cooldown được em, back lấy cooldown được đấy. Bắt nha. Cửa đi. Vẫn fake. Nó muốn hết bắt rồi đó. Hiu con lơ. Đây, defend. Chứ bây giờ đau bị 4 3 2 1 của mình ơi. Quất. Mà sao chiêu quá ta. Cái thùng này nè. Để thùng nữa. Đập cửa đi vô quýnh lớn mới được. Né thùng simulator. Tầm 10 giây của tao đó. Của tao. Đánh nó đấy. Nó có chiều rồi. Nhìn kìa. Defend. Kiếm một miệng nào, đau mình cho 5 4
3 2 1 full damage em ơi. Mình trước một người à. Con gà Ở vậy xe luôn. đây, xe đây. Nào chết đấy. Vậy luôn. Như Lính đéo tập trung đứng column lại với nhau sát cửa. Được bao nhiêu em? 8 người anh ơi. 53. Nó bút em đấy. Nó để em. Né kìa. phải đam. Kiếm mày nó đau mình cho 5 4 3 2 1 đau để nó. Cái bắt của Cơ bên chậm lắm nha. không có cabin á. Đánh này cabin cục tay. Nó có đấy. Tăng hạng sẽ đi ra khi mình gom á. Một cái này Rồi chuẩn bị gom này. Chưa. Phát rồi. Quay được không? Cái cửa còn nhiêu vậy? Defense. Nó chờ rồi. Nó còn cút đao, nó chưa nó bay đâu, nó cút đao á. Có nhiều thằng rất lắm mà còn nó không còn đâu. Tao phát trước. Đi quá trước đi, đi quá. Ngoài trước. Tao phát trước rồi. Dưới quá Claymore. Mày fake cái thế đéo có ý nghĩa gì cả lớp ơi. Dưới kiếm mình nè, đau mình cho 5 4 3 2 1 đau mình đâu. Rồi có bắt. Đi xuống đi mẹ đi xuống. Đừng nhìn nó. Lên chuẩn bị đam á. Theo lâu lên. Con chạy. Chuẩn bị defense á. Ở đây. Quá em ơi. Bước lên nè. Dưới quái. Bị đúc. Đây sát cổng ít đúc đây. Sát cổng cái tượng ít đúc á. Quá nhiều lắm nha. Bị đúc. Đi về Quá đánh phía sau nhiều lắm đó. Tiêu ơi. Đi về đâu quét. Kia kiếm cứu mình nào đâm mình chưa? Trong 5 4 3 2 1 con đâm mình rồi. Defense sau. Good defense. Quy đúp quái. Né thùng nhá. Thùng đau lắm ấy. Quy đúp quái. Trừ đi đánh kìa anh em. Chưa anh em ơi, hiếu ấp. Đi quái Quánh hiệu nhiều lắm. Hướng sau cẩn thận đấy. Nó nhìn nó. Chuẩn bị defense á. Defense. Nó biết. Còn nó đào Nó còn e. Nó chưa e đâu, nó còn e. Đầu là bằng nó bóc áo. mình sẽ hết bắt nè. Chuẩn bị defense á, chuẩn bị nó dày làm gì? Kiếm mẹ là mình đâm cho 5 4 3 2 1 đâm mình nữa nè. Good. Rồi tiếp. Đi đó nè. Còn nhiều quái không? Tôi cái trận này đây rồi đấy luôn. Hold đây. Cho nó đi kia. Hold đây. Đây đó. Quy đúp mấy quái. Nó mắc một đầu mũ rồi. Nó chưa chạy đâu. Đừng click cổng. Nó nhìn kìa. Defense á. Nó còn e. Kiếm miệng đâm mình cho 5 4 3 2 1 full damage em ơi. Đừng ra nhá. Bắt. Đi lên đâu Nó ao. Nó vô rồi, nó quốc in vô rồi. Nó nhìn kìa. đi vô lo đâm nào. Quy đúp con boss cái. Rồi nhưng mà Defense. Đạp rồi. Cái miệng 5 cho 5 4 3 2 1 đau miệng em. Ôi trời ơi. Rồi ai đẩy nó ra đây? Quy đúp con quái cái. Nhìn nó nè. Kéo con lo ở đây cái. Bot đánh heal lớp ơi, bot đánh heal. Ok. Có đau chưa? Đi giờ đúp. Đi giờ đập quét rồi. Thằng chỉ đâu đâu nhỉ? Đi giờ đập quét đây, để nhìn nó, đừng nhá. Nó nhìn này. Đây nhìn nó. Defense. Kiếm miệng, đau miệng cho nó. 4 3 2 1 đau miệng mà. Nice. Chậm em ơi. Chậm.
Có cha nào lít cửa không gì? Nó chưa chạy nha. Cây xây cô bắt lên xe. Ở đây. Giết con lót đi em, giết con lót đi. Đi quốc vào phách. Phách. Lùi tí cho kia được không? Đang. Mấy cái thằng Chậm chết ơi, lúc chậm. đầu ấy, tao vừa mới cho. Đi phải. Đâm chân đi. Kêu mẹ đau mày cho 5 4 3 2 1 giết viên lót này mày. Đâu. Ê bang này đánh 2 bút đi em ơi. 2 bút á. Sao đây 2 bút 3. Đánh 2 bút kìa. Nó lấy cú đao anh ơi. Chúng nó walk in kìa. Stress. Master. Thằng gom nó mất về á, thằng gom. Nó mất đau. Nó mất đau mẹ. Cứ mẹ đau mày cho 5. Thôi em ơi. Ê thôi. Đâm gần. Mẹ đam cái đó là xong game luôn đó mày. Hello. Giết con lót chưa? Chưa. Đây nhìn nó. Vô kìa, thằng Rim bật giày rồi. Từ từ nha, nó chuẩn bị mất gì đó. Hiểu ơi. Ê luôn được Nó còn gần đó, defense chân. Hello. Ok. Đi trên. Giết con lót cái này mà giết cái khiên nào. Giết con lót đi, chờ chúng nó đi kia đi. Lót cái này ơi. Phát. Only phát. Ê cái tên sau là có thể nó bút theo kéo nha, thì cái cooldown thằng hút nó lọt lắm rồi đó. Thằng Mây có đấy, thằng Mây nó có đấy. Thằng Mày mất rồi. Chí mày đi về chứ. Kiếm mẹ 5 4 3 2 1 giết này anh em ơi. Đúng rồi, chậm thôi. Đừng bút rồi. kéo nó lại. Đừng cáp. Dạ. Đấm xe đi dịch. Phanh. Né ra khỏi chỗ đó đừng cắt. Áo khỏi cái vòng cáp đi ông ơi. Alo. Vô đây. Ôi giời ơi. Ở đây. Đánh luôn đi. Ở đây. Thôi chắc end đi em ơi. Ok. Cho nó phút ra. Nó biết rồi. Đâm mình cho 5 4 3 2 1 đâm mình em ơi. Mai đụng kêu lịch trên thì Nó ao rồi. Bắt Bắt đi, nó chạy đó. Tao tha đi anh em ơi. Tha đi rồi. Ôi Thằng kia lút đồ bị nặng kìa, mẹ thằng defense nó lút đồ bị nặng kìa. Nào nặng lụm nó, nào lặng. Đây. Đi con mẹ mày. Lụm nó. Con chó thì bị nặng anh em ơi, chứ đó. Thằng này không có túi mà lút nhiều. Nó lại sao kìa. Newbie, mấy này newbie à. Chính hiệu ơi. Đáng ra hồi nãy là Anh em giải thích tỷ số nhá.